Thương Thủy Tiên nấu ăn cực khổ, Công Vinh đòi lấy thêm vợ bé. Câu nói hài hước của Công Vinh khi khoe ảnh của bà xã Thủy Tiên đang gây sốt mạng xã hội. Từ trước đến nay, Công Vinh Thủy Tiên luôn là cặp vợ chồng hot nhất nhì showbiz Việt. Mặc dù đã có nhiều năm sống chung dưới một mái nhà, cặp đôi vẫn khiến nhiều người ghen tị bởi tình cảm chân thành. Mới đây trên trang cá nhân, Công Vinh bất ngờ khoe hình ảnh bà xã Thủy Tiên đang nấu ăn trong căn bếp của gia đình. Cùng với đó anh viết, Tết nhất, giúp việc về quê, vợ vừa đi làm về là lại loay hoay một mình nấu nướng, tẩm bổ cho 2-3 con rồi dọn dẹp, lau chùi nhà cửa. Thấy vợ cực quá, chồng thương và xót lắm. Nhiều lúc muốn lấy thêm vợ bé để cho vợ đỡ vất vả, nhưng không dám nói ra sợ bị đánh ý. Chia sẻ hài hước của Công Vinh nhận được rất nhiều lượt yêu thích từ người hâm mộ. Phía dưới hình ảnh, nhiều người hâm mộ để lại bình luận khen ngợi tổ ấm nhỏ của gia đình Công Vinh Thủy Tiên. Đàn ông xây nhà, đàn bà xây tổ ấm anh Vinh nhỉ, quá tuyệt vời rồi anh Vinh. Hay vợ đảm đang, chồng tâm lý và thấu hiểu, như vậy là nhất vợ chồng em rồi, chúc mừng gia đình em. Ai cũng biết Công Vinh là người đàn ông rất yêu thương vợ con, không chỉ biết xót vợ làm việc nhà vất vả. Trước đó Thủy Tiên còn từng cho biết Công Vinh hiểu cô tới mức chỉ cần nghe giọng vợ qua điện thoại là có thể biết chuyện gì đang xảy ra ở nhà. Lúc anh Vinh ở xa nói chuyện qua điện thoại, cùng một câu trả lời, nhưng chỉ cần nghe màu của giọng tôi là anh ấy hỏi có chuyện gì xảy ra ở nhà. Sự quan tâm của người đó dành cho mình lớn tới mức chỉ cần một thay đổi nhỏ mà họ cảm nhận được và hiểu, đó mới là tình yêu thực sự, Thủy Tiên nói. Sau chia sẻ của bà xã, Công Vinh khẳng định trong cuộc sống hôn nhân, người đàn ông cần biết chia sẻ và quan tâm đến cảm xúc của vợ nhiều hơn. Tôi nghĩ là tôi luôn lắng nghe và cảm nhận được trong ngày hôm đấy, người phụ nữ của mình sẽ có cảm xúc như thế nào để nắm bắt. Đối với tôi, ngày nào tôi cũng nhắn tin cho Tiên để chúc buổi sáng, dành những lời yêu thương nhất tới Tiên. Suốt 9 năm sống chung, sáng nào tôi cũng làm như vậy.